Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một cách pha bột bánh trôi nước. Bánh ít trần nhân đậu xanh nước cốt dưa mềm dẻo, ăn hoài không ngán. Với cách tạo hình những chiếc nón xinh xắn, món bánh này rất thích hợp cho mùa Tết năm nay. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ đi pha bột bánh. Với bột màu vàng, Hana sử dụng 120g bí đỏ. Mình sẽ cắt nhỏ. Cho vào lò vi sóng khoảng 1 phút 30 giây. Sau đó mình sẽ đem bí ra tán qua rây cho thật là mịn. Phần bột màu vàng mình sẽ gồm có 60g bí nghiền mịn, 110ml sữa không đường, 1/2 muỗng cà phê dầu ăn. Mình sẽ khuấy đều và cho vào lò vi sóng khoảng 30 giây. Phần bột, Hana sử dụng 150g bột nếp, 18g bột bắp, 18g bột gạo và 1/8 muỗng cà phê muối. Mình sẽ rây hỗn hợp qua rây cho đều. Cho từ từ hỗn hợp bí và sữa ấm vào. Mình vừa cho mình vừa khuấy. Cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có cho một lượt, bột dễ bị nhão. Sau đó mình sẽ dùng tay nhồi mịn, bột hết dính tay là được. Tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác, anh chị và các bạn mình có thể điều chỉnh lượng nước. Bột sau khi nhồi xong thì mình nhớ lấy màng bọc thực phẩm bọc lại để tránh bị khô. Với phần bột màu xanh thì Hana sử dụng 110ml sữa không đường, 55ml nước lá dứa, 1/2 muỗng cà phê dầu ăn. Mình cũng khuấy đều và cho vào lò vi sóng 30 giây. Phần bột thì Hana cũng cho 150g bột nếp, 18g bột bắp, 18g bột gạo và 1/8 muỗng cà phê muối. Mình cũng cho hỗn hợp nóng ấm này vào. Mình sử dụng nước ấm thì nhồi bột dễ dàng hơn. Mình sẽ lặp lại quá trình nhồi bột này với các màu còn lại. Màu hồng thì Hana sử dụng 110ml sữa không đường, 55ml nước củ dền và 1/2 muỗng cà phê dầu. Phần bột thì mình cũng làm giống như vậy. Cuối cùng là màu trắng. Mình sẽ sử dụng 165ml sữa tươi không đường và 1/2 muỗng cà phê dầu ăn. Phần bột thì cũng bằng định lượng giống như mấy màu khác. Bột sau khi nhồi xong mình cũng bọc kín lại và để khoảng 15 phút cho bột nở. Đây là phần nhân đậu xanh. Nhân này Hana chia sẻ rất nhiều lần trong các món chè trôi nước. Hana có để đường link phía dưới. Cô bác, anh chị và các bạn xem lại giúp nha. Hana cảm ơn. Nhân này mình sẽ chia khoảng 10g trên một viên. Bây giờ thì mình sẽ đi tạo hình. Trước tiên mình sẽ làm chiếc nón màu xanh. Hana lấy khoảng 11g bột. Mình sẽ ấn dẹp, sau đó cho nhân vào vo tròn
mình sẽ làm chớp nón. Để làm dành nón thì Hana lấy khoảng 20g bột. Phần bột chưa dùng tới thì cô bác anh chị nhớ bọc kỹ lại để tránh bột bị khô. Mình cũng vo tròn phần bột này. Mình sẽ đặt viên bột này lên một miếng giấy nến chống dính. Sau đó trải một miếng phốt ráp lên trên. Dùng bất cứ dụng cụ gì có mặt phẳng để ấn dẹp, khoảng 3mm. Sau đó mình sẽ dùng một cái dụng cụ khác có hình tròn và đường kính 6cm để cắt dành nón. Loại bỏ phần bột thừa xung quanh. Sau đó mình sẽ đặt viên bột có nhân đậu xanh lên chính giữa. Mình dùng tay ấn hơi nhẹ trên đầu để tạo thành chớp nón cho giống. Dùng một cái muỗng ấn nhẹ nhàng xung quanh để tạo dành nón. Cô bác anh chị và các bạn mình đừng ấn mỏng quá nha. Và mình nhớ làm công đoạn này trước khi mình ráp nơ. Để tạo nơ màu vàng thì Hana lấy một ít bột màu vàng ra, xe dài và ấn dẹp. Trước khi ấn, cô bác anh chị và các bạn nhớ trải phút ráp lên để một chút mình lấy ra không bị dính. Mình sẽ cắt dây nơ có bề dày khoảng 3mm. Mình đừng có cắt to quá hoặc mỏng quá. Cắt mỏng thì mình lấy lên không được, mà cắt to quá một chút mình ráp vô thì sẽ bị xấu. Mình sẽ nhẹ nhàng ráp sợi dây màu vàng vào nón để tạo nơ. Dùng tay ép nhẹ bột xung quanh. Thêm một ít màu vàng phía sau để làm đuôi nơ. Để tạo bông thì Hana lấy một ít màu trắng. Mình sẽ ấn dẹp. Phần này mình có thể trùm phút ráp hoặc là không cũng được. Để làm hoa thì cô bác anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ dụng cụ nào mà mình có. Khuôn hoa này Hana mua trên eBay. Mình sẽ kết hoa vào nón. Thêm một ít nhị vàng lên trên. Vậy là Hana đã hoàn thành một chiếc nón bánh rất là xinh xắn. Khi làm xong thì mình cũng nhớ lấy phút ráp trùm lại để tránh bột bị khô. Cô bác, anh chị và các bạn có thể biến tấu thêm những chiếc nón với các màu khác nhau tùy theo ý thích của mình nha. Sau khi làm xong thì mình cũng nhớ lấy phút ráp trùm lại để tránh bột bị khô. Và bây giờ mình sẽ xếp những chiếc nón này vào sửng và đem đi hấp. Để hấp bánh và giữ những chiếc nón không bị biến dạng thì sau khi nước sôi, cô bác anh chị và các bạn mình sẽ hạ lửa vừa và nhỏ, cho nước sôi lăn tăn thì mình mới cho bánh lên hấp. Và mình nhớ đậy một cái khăn lên trên để tránh nước nhiễu. Mình sẽ hấp khoảng 10 phút. Sau 10 phút, mình sẽ mở nắp ra xả hơi nước. Sau đó đóng nắp lại và hấp thêm khoảng 5 phút nữa là bánh chín. Những chiếc nón còn lại mình cũng tiếp tục hấp như vậy. Sau khi bánh chín thì mình nhớ để ra cho bánh nguội. Khi bánh nguội thì cô bác anh chị và các bạn nhớ lấy phút ráp trùm lại để tránh bánh bị khô. Để làm nước cốt dừa ăn kèm thì Hana sử dụng 200ml nước cốt dừa coconut milk. Mình sẽ thêm vào 100ml nước. Phần này mình sẽ làm nước giảo dừa. Phần đường Hana sử dụng 75g, 10g bột gạo và 10g bột năng, 1/4 muỗng cà phê muối. Mình sẽ khuấy đều.
Mình sẽ dùng một cái phới lòng. Mình vừa khuấy, mình vừa nấu ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp hơi sánh lại. Thì mình cho vào 200ml nước cốt dừa đậm đặc. Và đun sôi trở lại thì tắt bếp và để cho nguội. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi làm xong. Bột rất là dẻo mịn, màu sắc thì rất là bắt mắt. Những chiếc bánh thì trông rất là xinh xắn. Thêm một ít nước cốt dừa lên trên. Rắc một ít me trắng là cô bác, anh chị và các bạn mình đã có một món ăn ngon và đẹp cho gia đình của mình vào dịp Tết năm nay. Phần bột nếp pha theo tỷ lệ này, Hana thấy vừa mềm vừa dẻo, đặc biệt ăn không còn cảm giác ngán. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Mỗi tuần, Hana sẽ chia sẻ món ăn ngon vào thứ Ba và thứ Sáu hàng tuần. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Nhân dịp năm mới, Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cùng với gia đình của mình hưởng một mùa xuân an lành và ấm áp. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.